Cha, con cầu xin cha đừng có đốt mà. Nói bậy nè. Hôm qua người nói là chưa dứt hơi, còn nghe theo lời của hòa thượng quan kia nữa. Nói sáng nay đứa trẻ sẽ tỉnh lại, suýt chút nữa là mất ngày làm giờ tốt rồi. Cha, Ta hỏi người á, đứa trẻ tỉnh lại chưa? Người nhanh lên đi. Hả? Không biết gì hết. cha không thể đốt được đâu. Cha đợi thêm chút nữa đi cha. Cha đợi thêm chút nữa đi cha. Sư phụ mau đi. Con trai ơi, con trai, con trai tỉnh lại đi. Con trai ơi, con trai tỉnh lại đi. Nè, thời gian đã đến, khởi quan đi. Dạ. Mau lên. Khởi quan, mau. Nhanh lên, mau lên, nhanh lên. Trời ơi, khởi quan mau lên. Nhanh lên. Không được đốt. Không được đốt. Nhanh lên, thôi mà. Không được đốt. Đại sư ơi. Trời. Đại sư, không phải người nói nó tỉnh lại sao? Tại sao người muốn gạt ta? Châm lửa. Không được đốt. Các người không được đốt chết đó. Không được đốt đó. Không được đốt con trai ta. Không được đốt. Nó sống rồi. Nó sống rồi. Hả? Nó sống rồi. Cha! Sư phụ, người xem, con của ông sống rồi. Trời ơi, hay quá, sống rồi, sống lại Con rồi. ơi. Trời ơi, hay quá. Con trai ta nó sống rồi. Núi Kê Túc. Mời ghé Ghé vô xem đi. Ghé Vô quan nha, làm ơn vô quan nha. Kẻ đẹp bền ơi. Mời ghé xem đi. Bánh nóng hổi Cải đây. xanh đi cô. Cải xanh ngon lắm nha cô. Sư phụ, chúng ta lên đó Mời xem ghé đi. ghé xem. Được rồi. Lão hòa thượng từ đâu đến? Lão nạp từ Trường An đến, xin hỏi. Lên núi thắp hương. Dạ đúng vậy. Nộp tiền đi đường. Ê, tiền hương quả người ta đều là để trong thùng công đức. Chúng tôi còn chưa lên núi, chưa thấy chùa nữa, sao nộp tiền rồi? Nộp hay không nộp, mỗi núi có quy tắc của mỗi núi. Không nộp thì đi. Đây. Dạ mời. Ê, có lão hòa thượng đến kìa. Lão hòa thượng, từ đâu đến vậy? Bần nạp từ Trường An đến. Qua bên kia đi, đừng cản bọn ta tham thiền. Đúng là. Xin hỏi đây gọi là thiền gì vậy? Đây là thiền mạt trượt. Nói với người cũng không hiểu đâu. Đi, mau tránh ra đi. Ta tới rồi nè. Tới rồi. Tới. Ơi, trời ơi, sao kỳ vậy chứ? Hả? Sư phụ, con chó này đẹp thiệt. Cổ nó có đeo một xâu tiền đồng. Cậu thông nhân tính đừng đụng nó. Quay lại đây. Đi. A Di Đà Phật. Bần nạp từ núi Trung Nam, đường xa đến đây. Là đường xa hay tâm xa? Trong tâm vô tướng, chân trời chính là gan tấc. Nếu đã vô tướng, hà tất lên núi? Nếu không lên núi, sao biết vô tướng hay cho kẻ vô tướng? Vậy lão già đứng trước mặt ta là ai vậy? Là lão già trong nhãn người hay lão già trong tâm? Phi nhãn phi tâm, vô. A Di Đà Phật. Sư phụ, đây là làm gì vậy? Vị pháp sư này đang thi đố ta. Chúng ta đang vội, lôi tôi với hắn làm gì? Không lôi thôi, chúng ta không lên được núi đâu. Pháp sư quả là lợi hại. Trưởng lão tuy thân hình cao lớn, chỉ là non lá quá nhỏ thôi. Non lá này tuy nhỏ, nhưng đại thiên thế giới
Toàn bộ đều nằm ở trong này. Khẩu đầu thiền chính là tài nghệ mọn. Thiền tông lấy vô thanh vô ngữ làm cảnh giới cao nhất. Sư phụ, là ý gì vậy? Vị sư phụ này muốn làm dấu thi với ta. Không cần nói chuyện ai không biết. Nè, ngươi đấu với ta một phen trước đi. Thắng được ta thì mới thi với sư phụ của ta. Khẩu khí người lớn quá được. Nếu thua rồi, mời hai vị vĩnh viễn không được đặt chân đến núi Kê Túc một bước. Ê, sư phụ, tin con đi. Ê, còn lối thôi gì nữa. Đến đây. Xem bộ dạng của ngươi, ra hiệu cũng không ra được động tác gì lạ. Hỏi rất hay. Đây gọi là nhất viên tướng. Ý là tâm ngươi như thế nào? Đáp không sai. Như biển lớn. Một thân thì sao? Thủ ngũ giới. Tiểu tử này không thể xem thường được. Xem ra hắn đã thấu được cốt yếu Phật Pháp. Tam giới, dục giới, sắc giới, vô sắc giới. Tam giới này tiểu tử hẳn chưa chắc biết. Dưới tầm mắt ta lợi hại. Có thể đơn giản như vậy giải thích được thâm ý Phật Pháp. Lợi hại lắm. Đi. Mộng Linh à, là ai đã dạy con vậy? Lúc nãy từng động tác đều hàm chứa diệu ngữ thiền cơ. Còn nói là thế nào đây? Sư phụ à, lúc nãy hòa thượng đó cũng không biết từ đâu biết được trước đây con từng bán qua bánh chiên đó. Hắn ra cháu nói bánh chiên của người chắc là nhỏ như vậy ha. Lý nào là vậy? Vậy là con dùng tay vẽ một hình tròn lớn, trả lời hắn lớn như vậy nè. Hắn lại hỏi bánh chiên của người một cái bao nhiêu tiền? Còn nói 5 đồng tiền. Sau đó hắn lại trả giá, nói 3 đồng tiền bán không? Con hả? Sau đó làm mặt quỷ, trả lời không bán. Hình như là hắn không có tiền cho nên bỏ đi rồi. Nhìn giống như biện luận Phật Pháp cao thâm huyền ảo, thì ra là nhầm lẫn trong ông nọ cấm cầm bà kia. Hoang đường quá. Sư phụ à, sao hả? Con thắng rồi chứ? Con thắng rồi. Sư phụ, chúng ta có phải được lên núi rồi không? Đương nhiên rồi. Có Tiểu Mộng Linh ngươi, có gì mà không chiến thắng nổi. Đi thôi. Đi. Ê, đứng lại. Đứng lại. Nè, muốn gì? A Di Đà Phật. Muốn đánh nhau hả? Đánh nhau à? Hôm nay chúng ta không đánh nhau. Bọn ta đến để thi võ đây. Nếu không qua nổi ải của bọn ta, các người đừng hòng lên núi. Thi thì thi, ai sợ ai? Cái này các ngươi được không? Xem ra sức tài của vị sư phụ này quả thật kinh người. Có thể mang mỏ sắt nặng 200-300 cân này xoay như chong chóng, nhưng không biết có thể dùng đôi tay của mình nâng người mình lên hay không. Đây có khó gì?
Cười cái gì? Có biết ai không? Mộng Linh làm được. Hả? Sư phụ à, con không được đâu. Được. Không phải chỉ dùng đôi tay nhấc người lên thôi sao? À, cái này thì dễ quá rồi sư phụ. Ê, thế nào hả? Tốt. Tốt quá đi. Nhưng ngươi biết cái này không? Ê, cái này biết không? Cái này ta không biết, nhưng ta có thể ở ngoài 20 bước dùng đá ném trúng cái nón này. Mộng Linh. Ê, đây cũng gọi là bản lĩnh à. Đứa trẻ 3 tuổi cũng làm được đó. Trong tâm có Phật. Tôi không sợ sương sa lớp lớp. Tôi không sợ cát đá trùng trùng. Tim mạch tôi và bạn cùng nhảy. Tâm linh tôi và bạn tương dung. Vậy cái này ngươi biết không? Cái này tôi không biết, nhưng tôi có thể ở ngoài 20 bước dùng nón lá ném trúng cái nón này. Mộng Linh. Ơi, đây mà gọi là bản lĩnh à. Ngay đứa con nít 3 tuổi cũng làm được. Nực cười. Ngươi có thể đi thêm 50 bước được, cũng không đáng để nói. Vậy ngươi đến thử xem. Hả? Thử thì thử chứ. Đứng ở đây. Hả? Không được sao? Sợ chứ. Hả? Ngươi mau ném đi. Ngươi không phải là 100 bước xuyên dương sao? Ê, nhưng mà ngươi phải cẩn thận. Nếu lỡ rơi xuống đó, coi như máu thịt lẫn lộn đó. Nè. Ngươi cứ từ từ mà rung đi. Chúng tôi đi trước nha. Ê, tuyệt đối không được động đó. Chỉ cần động một cái là rơi xuống ngay. Sư phụ, chúng ta đi. Đi. Đệ tử vô năng, không thể ngăn chặn hư dân lên núi. Điều này cũng không thể trách các ngươi. Tên lão hòa thượng này cũng không phải là kẻ tầm thường. Bây giờ hắn đang ở đâu? Chắc ở Hoa Thủ Môn. Hoa Thủ Môn à? Hương cũng đã thắp rồi, Phật cũng đã bái rồi. Hắn nên xuống núi rồi chứ. Dạ. Đi. Các huynh đệ đi. Đi. Nhanh lên. Không có. Bên này không có. Có thấy không? Có thấy. Nhanh lên. Bên này cũng không có. Quanh Nhìn kia cho coi. kỹ đi. Nhanh lên. Có không? Không có. Ta nghĩ tên lão hòa thượng này chắc bị dọa chạy mất rồi. Ta thì nghĩ
Chưa chắc. Ê, sư phụ. Hey, sư phụ, người xem, phía trước có người. Sư phụ. Nè, có ai không? Thí chủ có ở nhà không? Ai vậy? Là lối sòm. Giấc mơ đẹp vậy mới mơ được con nữa. Thiệt là đáng tiếc, phá hỏng giấc mơ đẹp của ta. Thí chủ. Hey, lão già, người có túp liệu tốt không ngủ, sao lại trèo lên cây mà ngủ trong tổ chim vậy hả? Đồ ngốc. Ngươi có thấy tổ chim nào mà nhỏ như vậy không? Vậy người ngủ trên cây không nguy hiểm hay sao? Ngươi biết cái gì? Chim ở trên cây tự nhiên ung dung, người ở dưới đất khó thành giấc lắm. Ây da. Ê, đến đây, lão già, tôi đỡ không? Ngươi là lão già thì có. A Di Đà Phật. Hậu học hư dân, đỉnh lễ lão pháp sư. Từ từ. Ngươi nói ngươi tên gì? Bần tăng hư dân. Hư dân. Ngươi chính là hư dân hả? Ấy trời ơi, cái tên gian dội biết bao, lỗ tai ta bị chấn điếc rồi. Ngươi chính là hư dân năm đó cùng Từ Hy Tây Hành đến Trường An cầu tuyết cứu nạn đó hả? Chuyện đó là giả được sao? Đệ tử chỉ có hư danh, xin lão pháp sư đừng cười chê. Bần nạp nghe nói lão pháp sư 30 năm đều như vậy, ở đây mở núi sửa đường, tạo phúc dân chúng, hết sức bái phục. Ây trời ơi, bái phục gì chứ, sửa đường ai không biết. Mọi người đều biết làm, chưa chắc ai cũng làm. Bần nạp muốn trú trên núi Kệ Túc tu hành, nhờ lão pháp sư đôn thúc nhiều hơn. Người nói vậy là điên rồ á, nói điên rồ. Ta vừa không biết Phật pháp, vừa không hiểu thiền lý. Ngoài sửa đường chỉ biết ăn cơm đi ngủ, ngoài ăn cơm đi ngủ chỉ biết sửa đường à. Rồi lão hoàng về rồi kìa, thì chúng ta có cơm ăn rồi. Có cơm ăn rồi. Có cơm ăn rồi. Ngươi xem lão hoàng đem cái gì về cho chúng ta nè. Pháp sư vào mời ngồi. Thiện tài. Hả? Anh con chó này của người biết mua đồ hả? Đương nhiên rồi, dù sao vẫn tốt hơn cái bọn hòa thượng mặc áo cà sa vàng trên núi nhiều rồi. Pháp sư ơi, xem gì vậy? Xem mặt trăng. Hả? Trăng ở đâu vậy? Đại hào hà quang. Đồ đa ngư mộc chân năng biển, tu bá nghe hồng đương thái hà. Quang hà vạn tượng vô kim cổ, bất thuộc âm dương tuyệt chướng già. Ê, tốt có ý nghĩa, thật là lý thú đó nha. Pháp sư ơi, đêm nay chúng ta trò chuyện cho đã mới được ha. Trong tâm có Phật, tôi không sợ sương sa lớp lớp, tôi không sợ cát đá trùng trùng. Tim mạch tôi và bạn cùng nhảy, tâm linh tôi và bạn tương dung. Ý da, cái đêm này á, ý chà. Đến đây. Pháp sư ơi, cái đêm này á, cho ta nói lên hết những gì 30 năm trước ta chưa được nói. Đa tạ lão pháp sư chỉ dạy, bần nạp được lợi không ít.
Xin cáo từ. Ngươi định đi về đâu vậy? Ta định dựng tạm một cái lều ở sau núi. Đây không phải cái sách lâu dài. Hơn nữa bọn hòa thượng ở sau núi chưa chắc cho ngươi dựng đâu. Ta có một chỗ nè, ở trước núi à. Hai người đi vòng qua con đường nhỏ kia ha. Ở nơi hẻo lánh kia có một ngôi chùa nát gọi là Bát Du Am. Vài năm trước ta từng ở đó, bây giờ bỏ trống. Hai vị không ngại tới đó hả? Đa tạ pháp sư. Mộng Linh à, đến giờ dậy rồi. Dậy mau, dậy mau. Thật thoải mái. Hôm nay chúng ta còn có rất nhiều việc phải làm. Mau dậy đi. Vậy con đi lấy nước trước đây. Được rồi. Sư phụ, người xem kìa. Xin đại pháp Các vị thí chủ, mau đứng dậy đi. Mau đứng dậy đi. Đứng dậy. Trừ phi Bồ Tát Sống đồng ý cứu chúng tôi mới đứng dậy. Phải đó, xin Bồ Tát Sống cứu chúng tôi. Nếu Bần Nạp có thể dùng năng lực bản thân giúp đỡ cho các vị thí chủ, nguyện vạn chết không từ. Hãy cứu chúng tôi. Phải đó. Đứng dậy đi. Đứng dậy. Chúng tôi đều nghe nói cháu trai của Lưu trưởng quầy chủ phường xây trong thành bị trúng tà, hôn mê bất tỉnh, sắp chết đến nơi rồi, chuẩn bị đem quả thiêu. Bồ Tát Sống đã niệm động chân ngôn Đại Phát Thần Quy cứu sống nó lại. Chúng tôi ở đây có rất nhiều người bị trúng tà, xin Bồ Tát Sống ban phát từ bi cứu lấy chúng tôi. Các vị thí chủ, các người đều hiểu lầm rồi. Bần tăng chỉ là một người xuất gia bình thường thôi. Vị tiểu thí chủ đó không phải bị trúng tà gì, chỉ là bị mắc một chứng bệnh truyền nhiễm. Bần tăng chẳng qua biết chút y thuật, trong tay có một bí phương, trùng hợp cứu được vị tiểu thí chủ đó. Bồ Tát Sống hà tất phải khiêm tốn nữa. Gần đây cho chúng tôi chết rất nhiều người. Rất nhiều thầy lang đến nói đều không có thuốc chữa trị. Đại pháp sư trên núi thì nói là nghiệp chướng ma chướng, lập đàn trừ ma, tuy có cứu được vài người, nhưng đa số đều chết rồi. Bồ Tát Sống mà, người pháp lực vô biên, xin đừng thoái thác nữa. Xin hãy cứu chúng tôi đi mà. Mê giả tự mê, ngộ giả tự ngộ. Xin các vị thí chủ tuyệt đối đừng gọi ta là Bồ Tát Sống, để tránh gây họa bần tăng. Bây giờ xin mọi người khi người bệnh vào trong điện này, để tôi xem thử bệnh chứng của họ. Đã kiểm tra rõ rồi. Được sự giúp đỡ của tên hòa thượng điên Liễu Trần, hư dân đã trú lại ở Bát Du Am. Bây giờ có rất nhiều người chạy đến chỗ hắn xin chữa bệnh. Quy tắc mấy chục năm nay của núi Cây Túc chúng ta không thể bị quỷ hoại với ta bọn chúng. Lôi thôi, làm đánh chúng đi. Muốn ra tay phải làm nhanh gọn sạch sẽ. Căn chùa nát Bát Du Am đó để cũng chẳng được gì, chỉ bằng... Được rồi, các ngươi bây giờ đến Bát Du Am đi. Tôi lệnh. Đi. Mà nghe lệnh. Là Lưu thí chủ à, mời vào. Lưu thí chủ, rất nhiều người chạy đến Bát Du Am, sao ngươi không cùng đi với bọn họ vậy? Ở núi Cây Túc này ta chỉ tin tưởng pháp lực vô biên của Đại Pháp Sư ngài thôi. Tên hư dân hòa thượng kia không phải đã cứu sống cháu ông sao? Không phải hắn. Ta nghe nhị sư huynh nói hôm đó Đại Pháp Sư ngài không ngừng ở trên đàn niệm chú. Vào giờ khắc quan trọng đã khử đi ma chướng, cháu của ta mới được trả lại sự sống. Còn tên hòa thượng đó không biết đã rót cho cháu ta cái thứ canh mê hồn gì. Đứa trẻ tuy sống lại nhưng ngày xem nó biến thành thằng ngốc rồi đây này. Khó có người thiện căn thâm hậu như ngươi. Ta sẽ đặc biệt giúp đỡ ngươi thêm, để ngươi sớm được tấm cam lộ Phật Pháp, bước vào tịnh thổ Tây Phương. A Di Đà Phật. Đa tạ Đại Pháp Sư Pháp ân. Được rồi, đi theo ta.
Lưu thí chủ, trong túi bên phải của ông có 3 đồng xu. Hả? Hả? Đại Pháp Sư, người thật là thần cơ diệu đoán nha. Bây giờ ngươi xem thử còn mấy đồng. Hả? Sao chỉ còn có 2 đồng vậy? Có 1 đồng ở đây. Đại Pháp Sư, người đúng là thần đó. Linh thí chủ, đây là cực lạc đơn kết hợp từ linh khí người và đất mà thành. Ngươi ăn nó đi, ta sẽ đưa ngươi đến thế giới cực lạc phương Tây. Bây giờ tâm niệm của ngươi và tâm niệm của ta đã hòa thành một thể. Ta sẽ đưa ngươi đi nước Phật Tịnh Thổ. Nhắm mắt lại đi, dùng tâm để nhìn. Trước mặt ngươi có một con đường lớn được trải bằng vàng và trân châu. Ngươi nhìn thấy chưa? Nhìn thấy rồi, nhìn thấy rồi. Ngươi bước lên trên con đường lớn này, đi thẳng về phía trước. Cánh cửa thiên quốc đang mở chờ ngươi. Từ bên trong truyền ra âm nhạc mỹ miều vô hạn. Ngươi xem tất cả những thứ ở đây đều là do thất bảo tổ thành. Hoa sen làm từ phỉ thúy, đại thụ đúc từ lưu ly, những đóa hoa được tô điểm từ trân châu. Các tiên nhân vô ưu vô lo dạo bước giữa rừng cây. Các tiên nữ thước tha quyển chuyển nhảy múa. Ngươi nhìn thấy rồi chứ? Bây giờ ngươi đang lơ lửng, đang bay lên rồi, đang bay lên rồi. Ôi tuyệt quá, thật thoải mái. Ôi thoải mái quá. Ngươi là con cái nhà ai? Sao chạy đến đây vậy? Họ đều gọi ta là Thiên Nhi. Tuy Nhi, mau vào đây. Có người nhìn thấy là phiền phức đó. Mau. Chỗ này thật đẹp đó. Con là Thùy Nhi. Vậy cha con là... Cha con là một người quen. Vậy còn mẹ con? Con không có mẹ, bà ấy đi rồi. Ta có người thật ấm áp. Thùy Nhi, coi lại đây. Tuyệt đối không được lên tiếng. Nghe lời. Ê muội à, sao cửa lại không khóa hả? Lúc nãy tiếp trồng qua. Sau này cẩn thận một chút. Đi thôi. Dạ.
Nhìn chàng trông có vẻ mệt mỏi. Cũng đều do tên lão hòa thượng hư dân gây rối. Một lão hòa thượng, cứ để ông ta dựng lều sống an phận trên núi đi. Người biết cái gì chứ? Hắn muốn đạp đổ chiếc cơm của ta đó. Ê, ngươi, sao ngươi lại mang thai nữa rồi hả? Thiếp đang tìm cách. Được rồi, đứa trẻ này cứ để sinh đi. Có thật không? Người khóc cái gì chứ? Là thiếp vui mừng. Vậy sau này phải làm sao? Ngươi làm sao ngươi vào đây được hả? Con muốn đi tiểu. Ngươi, có phải là ngươi đưa nó vào không hả? Một đứa trẻ nó bị lạc thôi. Nơi này đã 5-6 năm không một người đặt chân đến. Nếu ngươi gây ra chuyện gì, ngươi cút đi cho ta. Đi. Chàng làm gì vậy? Nè, chàng làm gì vậy? Chàng đừng làm bé sợ mà. Đừng làm bé sợ. Con nghe lời, ra ngoài rồi tuyệt đối không được nói với người khác con từng đến nơi này nha. Đi mau đi. Đi mau. Đi mau. Xin lỗi. Xin lỗi. Đứa trẻ đó là một đứa trẻ khờ. Ta biết